Thấy hay cho em xin một like một đăng ký kênh em xin cảm ơn. Câu chuyện chính, đôi giày rách. Có một cậu bé nghèo không có tiền mua giày mới. Một ngày nọ, khi đang đi bộ với đôi giày rách nát của mình, cậu thấy một đứa trẻ khác ngồi trên xe lăn, không có chân. Cậu bé nghèo dừng lại, cảm thấy xấu hổ vì đã phàn nàn về đôi giày của mình. Cậu nhận ra rằng, dù đôi giày của cậu rách nát, nhưng ít nhất cậu còn có chân để đi. Từ đó, cậu bé không còn phàn nàn về hoàn cảnh của mình nữa mà học cách trân trọng những gì mình đang có. Cậu chăm chỉ học hành và làm việc, với hy vọng sẽ thay đổi cuộc sống của mình trong tương lai. Bài học, trân trọng những gì mình có và không so sánh bản thân với người khác. Mỗi người đều có những khó khăn và thử thách riêng, quan trọng là cách chúng ta đối mặt và vượt qua chúng.